CEO phải lòng cô bảo mẫu béo 300 cân, nhưng cô còn chưa đợi anh ấy tỏ tình, đối phương thực sự đã rời đi không lời từ biệt, chỉ để lại lời chia tay cho người đàn ông. Ông chủ, xin lỗi vì đã ra đi không lời từ biệt, hẹn gặp lại sau 3 tháng nữa. Anh nhớ nụ hôn không thể không hôn tối qua. Chủ tịch ngay lập tức hối hận. Anh nghĩ Đường Tô chắc chắn đang tức giận, nhớ lại từng khoảnh khắc trong quá khứ giữa hai người, anh lập tức cảm thấy buồn. Nhưng vào lúc này, một âm thanh xào xạc ngay lập tức thu hút sự chú ý của tổng tài. Anh tưởng Đường Tô đã trở lại, anh hào hứng lao ra ngoài. Em quay trở lại rồi. Em không ở đây, anh không có quần áo để mặc, không ai giặt đồ cho anh. Đường Tô. Kết quả còn không đợi chủ tịch nói xong, anh giật mình vì cô gái đột nhiên quay đầu lại. Bạn là ai? Tại sao bạn lại mặc quần áo cô béo? Hãy ra khỏi đây nhanh chóng. Chẳng phải cậu đã nói là cậu không thể nhận ra nó sao? Hóa ra ngay cả trợ lý cũng có thể nói anh thích Đường Tô. Bảo mẫu mới được tìm đến theo tiêu chuẩn của Đường Tô. Nhưng tổng tài chỉ từ chối thừa nhận điều đó, chửi trợ lý vì thông minh. Tìm cho tôi một anh chàng béo. Nghĩa là gì? Cậu bây giờ là hoàn toàn có thể là chủ nhân của tôi rồi. Tôi cảnh báo bạn, đừng tìm cho tôi bảo mẫu mới. Tuy nhiên, trong thâm tâm anh biết rất rõ suy nghĩ của anh về Đường Tô và sự ra đi của cô gái. Nó đã trở thành một vết thương trong lòng anh khó lành. Có lẽ có sự sắp xếp ở đâu đó. Tổng tài đã sớm đến dự một buổi khiêu vũ, gặp đi gặp lại người mình nhớ nhung. Mặc dù người kia đang đeo mặt nạ, từ cô gái béo nặng 300 pound biến hóa lộng lẫy thành nữ thần thanh lịch, nhưng người đàn ông này nhìn thoáng qua vẫn nhận ra cô là Đường Tố. Nhìn thấy người con gái mình yêu được người đàn ông khác tiếp cận, tổng tài bước nhanh về phía trước. Cách bắt đầu cuộc trò chuyện này, có phải nó hơi lỗi thời không? Cách cũ. Chỉ cần bạn chân thành, đủ rồi. Bạn nói gì? Chủ tịch tiên sinh, chứng kiến cuộc chiến giữa hai người sắp nổ ra. Đường Tô vội vàng kiếm cớ trốn đi, dù bây giờ cô ấy đã trở nên rất xinh đẹp, nhưng cô ấy vẫn chưa sẵn sàng đối mặt với tổng tài. Cô muốn hít thở trên sân thượng, không ngờ chân trước của cô vừa tới, vị CEO đi theo cô một cách đầy ám ảnh. Đường Tô lập tức trở nên rất lúng túng. Nhưng trước khi cô kịp nói, người đàn ông vừa nói về bảo mẫu của chính mình. Em xa nhà đã 3 tháng rồi mà vẫn chưa về. Đường Tô lập tức cúi đầu sau khi nghe điều này, không ngờ giây tiếp theo cô đã bị CEO ôm chặt. Đường Tô, tại sao em không về nhà? Hóa ra Đường Tô là một người rất nổi tiếng, nữ trưởng nhóm gặp rắc rối. Tuy nhiên, cô đã bị gài bẫy và gây ra một vụ bê bối không đối mặt với dư luận khủng khiếp và bạo lực trực tuyến. Đường Tô bắt đầu từ bỏ chính mình. Ăn quá nhiều trong thời gian dài khiến cô tăng cân trực tiếp, đã hủy hoại hoàn toàn sự nghiệp diễn xuất của cô ấy để kiếm tiền nuôi sống bản thân. Cô vô tình trở thành bảo mẫu của CEO, nhưng không ngờ rằng họ sẽ thân thiết với nhau chỉ sau vài tháng. Đường Tô phát hiện ra mình không có ở đó, vô tình đã yêu nhau. Khi cô cảm nhận được tình yêu sâu sắc không kém của tổng tài dành cho mình, cô gái cảm thấy rất thấp kém. Mặc dù chủ tịch không có ý ghét cô ấy, nhưng một người phụ nữ sẽ hài lòng với chính mình. Đường Tô vẫn muốn tận dụng tối đa sức mạnh thể hiện khía cạnh xinh đẹp của mình. Đó là lý do cô ra đi không lời từ biệt, đồng ý với tổng tài về thời hạn 3 tháng, chỉ để trốn và giảm cân. Cô không hề biết rằng người đàn ông đó đã tìm thấy dấu vết. Nhìn thấy Đường Tô làm việc chăm chỉ, tổng tài rất cảm động. Cô ngốc. Biết được rằng ý định tốt của cô gái đều là vì bản thân mình, tổng tài chọn cách lặng lẽ ra đi. Anh bắt đầu sống nghiêm túc, đến từng ngày và lặng lẽ chờ đợi cuộc hẹn 3 tháng giữa hai người. Chớp mắt, ngày mà người đàn ông chờ đợi đã đến như mong đợi. Để chào đón sự trở lại của Đường Tô, anh ấy không chỉ đặc biệt trang trí căn phòng, anh cũng chuẩn bị những món ăn ngon cho các cô gái, thức ăn và hoa đẹp. Nhưng anh đã đợi rất lâu, nhưng Đường Tô đã lâu không thấy. Ngay khi tổng tài đang cảm thấy thất vọng, chuông cửa đột nhiên vang lên. Anh vui mừng đến mức nhanh chóng sắp xếp quần áo rồi mở cửa. Đồ béo khốn nạn. Nói cái gì? Bất lịch sự. Hóa ra là cậu bé chuyển phát nhanh. Tổng tài ngay lập tức thất vọng. Có vẻ như rốt cuộc anh đã trải nhầm. Tâm trạng của anh lúc này giống như bị dội một chậu nước lạnh vậy. Vứt hoa vào thùng rác một cách giận dữ, anh bắt đầu có những suy nghĩ ngẫu nhiên. Anh vốn tưởng rằng Đường Tô nhất định có chuyện gì đó khẩn cấp, không ngờ tối hôm đó anh lại gặp nhau ở bữa tiệc khiêu vũ, nhưng cô gái rõ ràng không muốn nhận ra chính mình. Trong cơn tuyệt vọng, CEO trực tiếp kéo cô đi, hai người khiêu vũ giữa sàn nhảy. Sự kết hợp giữa trai đẹp và gái đẹp rất bắt mắt. Cô biết được rằng người đàn ông đã nhận ra cô trong nháy mắt. Đó là tất cả về tình yêu. Nhịp tim của Đường Tô tăng nhanh ngay lập tức. Dù em béo hay gầy, anh có thể ở trong đám đông nhận ra em trong nháy mắt. Nói xong, CEO giơ tay tháo mặt nạ của cô ra. Không ngờ, Đường Tô còn chưa chuẩn bị xong lập tức hoảng sợ. Cô rời khỏi hiện trường như chạy trốn vội vã, không ngờ gặp nhau ở cửa. Đối thủ cạnh tranh của cô là Manh Manh. Thấy Đường Tô bây giờ gầy và xinh đẹp, lời mỉa mai chua chát của yêu Manh Manh thực sự là một ý tưởng gần cây đại thụ chủ tịch. Trở lại làng giải trí không phải là vấn đề trong vài phút. Đường Tô không nói nên lời khi nghe điều này, từ trắng nói thành đen. Để phản đòn đối thủ, cô nghiến răng nghiến lợi nói mình có tên trong danh sách CEO. Anh ta có tiền và quyền lực, từ giờ trở đi sẽ là người ủng hộ lớn nhất. Đợi đấy, tôi chắc chắn sẽ cho phép bạn phải nhìn tôi mỉm cười. Tuy nhiên, Đường Tô không bao giờ ngờ rằng chủ tịch đã lắng nghe từng lời này. Dẫu biết mình chỉ là bước đệm, người đàn ông chợt cảm thấy đau lòng, kéo Đường Tô và bước ra ngoài, không để ý đối phương phản kháng, anh trực tiếp đẩy cô lên xe. Ôm cái cây lớn như tôi, leo lên danh vọng, sử dụng tôi như một con bài thương lượng. Trở lại làng giải trí, cô thực sự muốn được nổi tiếng, dù thế nào đi nữa. Đường Tô. CEO đau buồn hôn Đường Tô điên cuồng, quyết định chữa bệnh cho người khác bằng thuốc của chính mình. Vì cô muốn sử dụng anh ta, vậy thì anh ấy cũng muốn thực hiện một thỏa thuận. Đường Tô không ngờ có người đàn ông lại hiểu lầm mình như vậy. Cô vừa khóc vừa đẩy người kia ra rồi bỏ chạy khỏi đây. Tôi tưởng hai người hiểu lầm nhau sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa, ai biết sẽ có ngày hôm sau. Tổng tài nhận được tin Đường Tô mất tích.
Bạn thân của cô, Tiểu Vũ, rất lo lắng khi nói chuyện điện thoại, bởi vì Đường Tô thậm chí còn không mang theo điện thoại di động khi ra ngoài. Nghe xong, CEO vội chạy đến nhà cô gái, không ngờ anh lại gặp được cô ấy. Đường Tô, người bị thương ở mắt vì sự dũng cảm của mình. Chủ tịch khuất phục tên trộm bằng 3 cú đấm và 2 cú đá. Sau đó anh vội vàng đưa Đường Tô bị thương đến bệnh viện. Mặc dù được đưa đến bệnh viện kịp thời, nhưng vì bình xịt của tên trộm chứa nhiều hóa chất, để tránh thiệt hại cho tầm nhìn của Đường Tô, cô ấy cần phải nhập viện một thời gian để tổng tài đã đau khổ về điều này. Sau khi nghe được sự thật từ miệng Tiểu Vũ, anh chợt thấy tội lỗi vô cùng. Nếu không phải vì sự ngờ vực của anh ấy, Đường Tô sẽ không trở thành như bây giờ. Lúc này, anh vô cùng khó chịu nhưng cũng không có tác dụng gì. Nhìn cô gái đang ngủ, chủ tịch cảm thấy rất buồn. Để bù đắp cho Đường Tô, người đàn ông cải trang thành tình nguyện viên để chăm sóc cô, để không được công nhận. Anh cố tình bịt mũi và nói, tên tôi là Bơ Giòn. Anh ta không hề biết rằng thủ thuật khống anh ngay lập tức bị Đường Tô phát hiện. Để cô ấy xuất hiện càng sớm càng tốt, cô gái cứ cố tình gọi anh, không chỉ để anh rửa chân. Cô phải ra ngoài đi dạo vào ban đêm, nhưng cô không muốn đàn ông làm từng việc một, không có khiếu nại nào cả. Trong khu vườn nhỏ, Đường Tô đã mở lòng. Cô kể về quá khứ của mình, làm thế nào để gặp được tình yêu đích thực khi sự nghiệp đang sa sút, làm thế nào để làm điều đó cho bên kia. Và người đàn ông đó giống như một thiên thần, ở bên cô ấy khi cô ấy cần được bảo vệ nhất, nhưng cô ấy lại làm tổn thương người khác vì niềm vui nhất thời của mình. Tổng tài cảm thấy rất đau khổ sau khi nghe điều này. Anh ấy không nói một lời, chỉ nhẹ nhàng chạm vào đầu Đường Tố, để cô không nhận được câu trả lời. Anh chợt cảm thấy hơi hoảng sợ. Về đến phòng bệnh, cô trằn trọc mãi không ngủ được. Cô nghĩ chắc chủ tịch vẫn còn tức giận. Tại thời điểm này, cửa phòng bệnh bị đẩy ra, Đường Tô tưởng là CEO đã trở về. Cô lập tức giả vờ ngủ. Sau khi nghe thấy âm thanh của bên kia đi ra ngoài, cô lập tức lặng lẽ đi theo ra ngoài. Bất ngờ cô nghe thấy giọng nói của bạn mình. Tại sao lại là Lục Nhan? Dạo này anh ấy có chăm sóc cô không? Một cảm giác mất mát khó tả ập đến trong cô. Cũng vậy, Hoàng Phủ Quyết sao có thể thật cẩn thận và dễ dàng chăm sóc cô? Tất cả chỉ là mơ tưởng của tôi mà thôi. Ngày hôm sau là ngày tháo băng. Hoàng Phủ Quyết đến gặp Đường Tô với đầy sự mong đợi và cầm hoa, nhưng anh lại nghe thấy cô ấy cảm ơn Lục Nhan Nhiên đã chăm sóc cô ấy. Hoàng Phủ Quyết sững sờ tại chỗ trong giây lát. Hóa ra dù anh có làm gì đi chăng nữa, điều đầu tiên hiện lên trong đầu Đường Tố không phải là chính mình. Sau khi tổng tài rời đi, cuối cùng bác sĩ cũng tháo băng ra. Đường Tô cuối cùng cũng nhìn thấy ánh sáng trở lại khi cô biết được rằng ngoài bác sĩ ra, chỉ có Lục Nhan Nhiên ở đó. Tia hy vọng cuối cùng trong tim cô đã tan vỡ. Có vẻ như đó thực sự không phải là Đường Tô không khỏi bật cười vì sự tự phụ của mình. Bị tổn thương tình cảm, cô lập tức hành công hiến hết mình cho sự nghiệp, nhưng vì cô đã biến mất quá lâu. Đường Tô, người đã quay trở lại, chỉ có thể bắt đầu với tư cách là. Sau khi chủ tịch biết được chuyện này, anh ấy không nhịn được mà chạy đến trường quay. Nhưng sau khi nhìn thấy Đường Tô, hắn lại kêu ngạo. Những lời quan tâm đó chưa bao giờ được nói ra. Cân bằng công việc và nghỉ ngơi, bảo trọng. Nếu không bạn sẽ phải đến bệnh viện lần nữa. Thật tốt khi được đến bệnh viện. Và bệnh viện sạch sẽ thế nào? Không ai hiểu lầm tôi, tự do tự tại. Tôi nghĩ tôi muốn ở bệnh viện. Trò chuyện voi cô ngày ngày ăn táo, thật tinh khiết và thoải mái làm sao. Sự tổn thương trong lời nói khiến Đường Tô tức giận. Chắc chắn hai người lại cãi nhau, và họ thề sẽ không bao giờ gặp lại. Không ngờ Đường Tô đang trên đường về nhà, cô ấy luôn có cảm giác như có ai đó đang sợ hãi nên cô dần dần tăng tốc và nhanh chóng trốn sang một bên. Đợi cho đến khi bên kia đến, Đường Tô thậm chí còn không nhìn thẳng vào, chạy nhanh sau khi thực hiện cú đá bay. Nhưng cô không biết, hóa ra anh ta sợ Đường Tô bị bắt nạt. Để bảo vệ cô, anh ấy thực sự đã nỗ lực hết mình để đóng một vai. Và ngay bây giờ, anh thậm chí còn xua đuổi hai nữ diễn viên muốn làm hại cô. Tổng tài bây giờ thực sự đang gặp rắc rối. Cho đến ngày hôm sau, cảm ơn Lục Nham vì sự quan tâm đến cô ấy. Anh phải chăm sóc cô trong nhiều ngày. Nhìn thấy vẻ mặt bối rối của người khác, sau đó cô mới nhận ra người tình nguyện viên không phải là Lục Nham, làm cô nhớ đến ánh mắt ghen tị của CEO ngày hôm qua. Đường Tô lập tức hiểu được chuyện gì đang xảy ra. Hết rồi. Cô đã trách nhầm Hoàng Phủ Quyết. Nhưng trước khi cô có thể tiêu hóa xong nó, cô lại nghe đạo diễn bàn tán về cô. Bạn đang hẹn hò với tổng tài. Đường Tô muốn phủ nhận điều đó. Giám đốc nói rằng một CEO lớn lại đều chạy tới làm diễn viên quần chúng. Cô không tin hai người họ không có quan hệ gì với nhau. Bạn nói gì? Anh ấy chỉ đang mặc trang phục, nằm giữa những người chết. Nhưng cách anh ta bước đi hơi lạ lùng, luôn ôm lấy đôi chân của mình bất thường. Hết rồi, tôi đã đá anh ấy. Tôi không chỉ hiểu lầm anh ấy và đá anh ấy, biết rằng cô đã làm sai điều gì. Cô thậm chí còn không quan tâm đến việc cô vội vàng đi khắp nơi để tìm CEO. Có lẽ đó là số phận. Sau khi tìm kiếm hồi lâu không có kết quả, khi cô kiệt sức và ngồi giữa các đạo cụ phát biểu, vị CEO đang nấp sau giá treo quần áo đã nghe rõ. Tôi biết tôi đã hiểu lầm anh, nhưng vào thời điểm đó, mắt tôi không thể nhìn thấy, anh cũng không thể đổ lỗi cho tôi. Lúc này, Hoàng Phủ Quyết không còn kìm nén được nụ cười, bước ra từ phía sau giá treo quần áo. Mơ thấy chủ tịch bất ngờ xuất hiện, Đường Tô lập tức vui mừng khôn xiết. Khoảng cách giữa hai trái tim cuối cùng đã được xóa bỏ vào lúc này, và sau những điều này, tôi tin rằng mối quan hệ của họ sẽ trở nên bền chặt hơn.